start crying. Xin chào các khán giả của Kỷ Nguyên Huyền Bí. Trong số những video của chúng mình, các bạn đã biết Gustav là một con cá sấu sông Nin sống ở khu vực bờ sông Ruziji và Tanganyika. Nó được mệnh danh là sát thủ đầm lầy, thậm chí còn được đặt tên riêng bởi sự nguy hiểm và cả sự nổi tiếng của mình. Gustav được cho là nguyên nhân dẫn đến cái chết của hơn 300 người dân châu Phi sinh sống trong cùng khu vực. Sự hoành hành đó chỉ dừng lại cho đến khi người ta thấy nó lần cuối vào năm 2008. Mặc dù vậy, hiện vẫn chưa có bất cứ cá nhân hoặc tổ chức nào lên tiếng xác nhận rằng đã giết được con quái thú. Có một sự thật đã được biết đến từ lâu, Gustav không phải là con cá sấu duy nhất trở thành nỗi ám ảnh với loài người. Trong lịch sử, đã có một quái thú khiến con người lao đao lận đận, phải sống trong lo sợ hàng chục năm liền. Tại những khu đầm lầy tăm tối miền Đông Nam nước Mỹ, người ta nói về nỗi ám ảnh kinh hoàng bao trùm khắp các bang trong hơn 4 thập kỷ. Một ác quỷ gây nên cái chết của hàng loạt con người và sinh vật sống chưa một lần bị bắt giữ. Chỉ cần ở đâu có dòng nước, ở đó có sự hoành hành của ác quỷ đầm lầy tôm hai ngón. Hắn không ngần ngại tấn công và ăn thịt phụ nữ, trẻ em và tất cả các sinh vật sống gặp trên đường. Đó là lời truyền tai vô cùng khủng khiếp của dân địa phương về một trong những huyền thoại ác quỷ ăn thịt người kinh dị trong lịch sử. Còn ác quỷ đó chính là tôm hai ngón, loài cá sấu khổng lồ sống ẩn nấp trong vùng đầm lầy nước Mỹ. Ác quỷ vùng đầm lầy tôm hai ngón. Vào những năm 1920, câu chuyện về con cá sấu ác quỷ sống sâu trong rừng rậm và đầm lầy, vùng giáp ranh giữa hai bang Alabama và Florida, nước Mỹ, bắt đầu được người dân địa phương lan truyền chóng mặt do nỗi sợ hãi khủng khiếp mà nó gây nên. Nếu như con cá sấu sông Nin Gustav là cơn ác mộng kinh hoàng của người châu Phi, thì tôm hai ngón lại tinh danh và đáng sợ hơn rất nhiều. Ban đầu, người ta phát hiện các loài trâu, bò, lừa, ngựa đến các vật nuôi trong các khu vực dân địa phương sinh sống ven rừng và gần đầm lầy đều bị ăn thịt một cách tàn nhẫn. Họ đinh ninh là do thợ săn hoặc thú dữ nào đó gây nên. Thế nhưng, cho đến khi con người cũng biến mất kỳ lạ, thì người dân địa phương trở nên hoang mang tột độ. Căm phẫn trước những tội ác mà loài sinh vật bí ẩn ấy gây lên, họ quyết tâm đặt bẫy và giết nó. Vì đói và đánh hơi thấy mùi máu tanh trong lồng sắt, con cá sấu khổng lồ dài gần 5 mét và nặng hàng tấn đã sập bẫy. Thế nhưng, với bộ hàm sắc khỏe vô địch, cùng khối cơ thể không thể chi phối, con cá sấu quăng quật và đã thoát khỏi lồng sắt khổng lồ. Tất cả những viên đạn săn cùng giáo nhọn cũng đều thất bại trong việc lấy mạng nó. Sau lần thập tử nhất sinh ấy, nó mất tất cả các ngón chân, trừ 2 ngón ở chân trước trái. Đó là lý do người ta gọi con ác quỷ này là tôm hai ngón. Sự việc tôm hai ngón thoát khỏi lưỡi hái tử thần một cách ngoạn mục càng khiến cho dân địa phương hoang mang và sợ hãi. Vì kỹ năng săn mồi và xả thịt của nó dường như tăng lên và say máu hơn sau khi bị chết hụt. Người ta thấy nó lảng vảng khắp các vùng đầm lầy và rừng rậm giữa hai bang miền Đông Nam nước Mỹ và tấn công mọi sinh vật chuyển động. Nỗi ám ảnh của người dân địa phương kéo dài suốt 10 năm trời, cho đến năm 1934, giáo sư Kankamer thuộc trường đại học Alabama đã đích thân đến khu vực được cho là nơi sinh sống của tôm hai ngón để viết cuốn sách du lịch thám hiểm có tựa đề Starfield, Alabama. Đến đây, ông được chứng kiến nỗi sợ hãi của dân địa phương và nghe câu chuyện về ác quỷ khổng lồ có cặp mắt đỏ ngầu phát sáng trong đêm. Ông đã cùng người dân lên kế hoạch tiêu diệt tận gốc tôm hai ngón. 15 thùng chứa đầy thuốc nổ đã được thả xuống hồ nước mà giáo sư tin là nơi ẩn náu của nó. Thế nhưng, vụ nổ giết toàn bộ sinh vật khác trong hồ, chỉ trừ tôm hai ngón. Vì chỉ vài phút sau vụ nổ, người ta thấy tôm hai ngón như bóng ma, đầy giận dữ nhìn họ bằng cặp mắt đỏ ngầu trước khi biến mất hoàn toàn trong rừng rậm. Người dân lúc này bắt đầu tin vào câu chuyện tôm hai ngón chính là ác quỷ từ địa ngục và con người không thể giết nổi nó. 30 năm sau, tôm hai ngón bất ngờ xuất hiện trở lại và tấn công người ở các khu vực lân cận khác. Bất kể là ai, nếu đi vào rừng mà thấy dấu chân hai ngón, họ đều hoảng sợ và chạy về khu vực an toàn nhất có thể để tránh bị tôm giết chết. 30 năm là khoảng thời gian người ta săn lùng nó khủng khiếp nhất. Nhưng mọi tính toán đều trở nên sai lầm và vô ích vì sau những cuộc bắn súng, đặt bẫy, con mồi đều không sa lưới. Điều đáng sợ là có người đã từng đụng độ với nó và kể lại tôm hai ngón đã phát triển như một con quái vật khổng lồ. Toàn cơ thể nó dài gần 8 mét và kích thước đã gần như gấp đôi so với trước đây. Sau rất nhiều năm xuất hiện ở đầm lầy, rừng rậm và hồ nước ở miền Đông Nam nước Mỹ,
người ta bất ngờ nhận thấy con quái vật này ít xuất hiện hơn. Nhiều người cho rằng có thể nó đã già và yên phận sống sâu trong rừng rậm, không tấn công con người thêm nữa. Tuy nhiên, các bô lão trong làng thì nghĩ khác. Họ nói rằng một con cá sấu từng thoát khỏi bàn tay tử thần như tôm hai ngón sẽ không dễ dàng từ bỏ. Cái mà nó chờ chỉ là cơ hội mà thôi. Theo các bạn, giữa Gustav và tôm hai ngón có sự liên hệ nào không? Đây liệu có phải là sự thật hay chỉ là những câu chuyện được thêu dệt không hơn không kém? Hãy cho bọn mình biết trong phần comment bên dưới nhé! Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh ủng hộ chúng mình. Xin chào và hẹn gặp lại trong những video lần sau.